Better bent than broken. Dẻo cong hơn rắn giòn. Once a huge oak tree stood on the bank of a river. It was well nourished by the water of the river. Một cây sồi lớn mọc trên bờ của một dòng sông. Nó được nuôi dưỡng tốt nhờ nước của dòng sông. Naturally, it was very strong and had a thick stem. Just nearby grew some reeds with thin but flexible stems. Lẽ tự nhiên, nó rất khỏe mạnh và có cành lá rậm rạp. Ở gần đó, mọc vài đám sậy với cành lá mỏng nhưng mềm dẻo. They stood almost half in water and had flourished well too. Chúng mọc gần hết một nửa trong nước và cũng mọc sum suê. Oak. Cây sồi. Huge. To lớn. Stood on. Mọc trên. Bank. Bờ đất. River. Con sông. Nourished by. Được nuôi dưỡng bởi. Water. Nước. Naturally. Một cách tự nhiên. Lẽ tự nhiên. Strong. Khỏe mạnh. Thick stem. Cành lá rậm rạp. Just nearby. Ở gần đó. Grow. Grew. Grown. Gia tăng, tăng trưởng. Reed. Cây lau. Flourished. Phát triển mạnh mẽ. One day, strong winds blew. The tree, though huge and strong, broke from the middle and was thrown across the stream just among the reeds. Một ngày nọ, một cơn gió mạnh thổi đến. Cây cối, dù to lớn và khỏe mạnh, đều bị gãy nửa và bị cuốn vào dòng suối trong những đám sậy. On the other hand, the tree was very surprised to see that the reeds suffered no harm at all. Mặt khác, cây cối đã rất ngạc nhiên khi nhìn thấy những đám sậy không phải chịu một tổn hại nào. The oak could not make out the reason of the safety of the reeds and asked them. Cây sồi không thể đưa ra lý do về sự an toàn của những cây sậy và đã hỏi chúng. Wind. Gió. Blow. Blew. Blown. Thổi. Gió. Break. Broke. Broken. Làm gãy. Bẻ gãy. Middle. Nửa. Giữa.
throw, through, thrown, across. Ném qua, cuốn vào. Stream. Dòng suối. Among. Bị vây quanh bởi ai? Cái gì, giữa? On the other hand. Mặt khác. Surprised to. Ngạc nhiên. Suffer. Chịu thiệt hại. Harm. Tổn hại. Make out. Đưa ra. Làm ra. Reason. Lý do. Safety of. Sự an toàn của. How is it that you, being frail and slender, manage to face the gale without any harm? But I, strong enough, have been broken. Bạn đã làm thế nào vậy trong khi bạn yếu ớt và mảnh khảnh lại xoay sở để đối mặt với gió mạnh mà không bị thiệt hại gì? Còn tôi, dù đủ khỏe mạnh, mà vẫn bị gãy. The reeds replied. You were proud of your strength and refused to bend. Lau sậy trả lời. Bạn tự hào về sức mạnh của mình và từ chối cúi mình. So, you broke while we bowed and yielded to the gale and were spared. Vì vậy, bạn đã gãy đổ trong khi chúng tôi cúi mình đầu hàng cơn gió mạnh và đã được tha. Frail. Yếu đuối. Slender. Mảnh khảnh, thon thả. Manage. Xoay sở. To face. Đối mặt. Gale. Cơn lốc gió mạnh. Proud of. Tự hào về. Refused to. Từ chối. Bend. Bent. Bent. Cúi đầu. Cúi mình. Bowed. Cúi đầu. Yield. Đầu hàng. Gale. Cơn gió mạnh. Từ cấp 7 đến cấp 10, bão. Spare. Tha, tha thứ.